Tờ báo Trung Quốc đã gây bất ngờ khi cho rằng nếu Trân Tử Đan đấu với Từ Hiểu Đông thì sẽ chẳng có ai là người chiến thắng cả. Gần đây, võ sĩ MMA nghiệp dư Từ Hiểu Đông một lần nữa làm xôn xao làng võ Trung Quốc khi dễ dàng hạ đo ván Đinh Hạo, người được giới thiệu là hậu duệ 4 đời của Đại Tôn sư Diệp Vấn. Giống với lần hạ gục Ngụy Lôi, trận đấu vừa qua của Từ Hiểu Đông đã tạo ra nhiều luồng tranh cãi trong cộng đồng võ thuật. Không ít người ca ngợi Từ Hiểu Đông vì đã vạch mặt những ngụy võ sư ở Trung Quốc, nhưng cũng có nhiều ý kiến lên án võ sĩ MMA vì đã xúc phạm những giá trị của võ thuật cổ truyền ở quốc gia đông dân nhất thế giới. Ít ngày trước, tờ báo Wukong của Trung Quốc có bài viết với nhan đề "Nếu Từ Hiểu Đông đại chiến Trân Tử Đan, ai sẽ là người chiến thắng?" Rất bất ngờ khi bài báo này cho rằng sẽ chẳng ai chiến thắng cả. Tờ Wukong cho biết, Từ Hiểu Đông có thể coi là một hiện tượng của làng võ thuật Trung Quốc, dù là một võ sĩ không chuyên, còn Trân Tử Đan vốn là một siêu sao cung phu. Nhiều người cho rằng nếu tỉ thí, Trân Tử Đan có thể sẽ bị Từ Hiểu Đông đánh bại, nhưng chúng tôi cho rằng sẽ chẳng ai là người chiến thắng. Thứ nhất, khoảng cách giữa một ngôi sao hành động và một võ sĩ chuyên nghiệp là sự khác biệt một trời một vực. Với các võ sĩ chuyên nghiệp, việc đấm đá trên võ đài chính là bát cơm của họ. Họ làm tất cả để giành được chiến thắng, dù phải đổ cả máu và nước mắt. Còn với các ngôi sao hành động, võ thuật chỉ là công cụ để họ biểu diễn. Chúng ta từng thấy ngôi sao hành động Fan Shaohang, Phan Thiếu Hoàng đấu với võ sĩ boxing Zhou Xinming. Ngay cả khi Xinming đánh rất hời hợt nhưng vẫn dễ dàng hạ gục đối thủ trong vài nốt nhạc. Nói đơn giản, nếu đem sở thích của bạn để thách thức công việc vốn là nguồn sống của người khác, bạn sẽ chết. Quay lại trận đấu có thể xảy ra của Trân Tử Đan với Từ Hiểu Đông, chắc chắn người đóng vai Diệp Vấn sẽ chẳng thể nào so sánh với võ sĩ chuyên nghiệp. Anh ấy chỉ rèn cung phu để thực hiện các cảnh quay trong phim. Cứ thử cho Trân Tử Đan đấu với Zhao Xinming xem, anh ta sẽ lắc đầu ngay. Nhưng còn Từ Hiểu Đông thì sao? Thật không may, anh ta cũng chẳng có gì xuất sắc cả. Một võ sĩ nghiệp dư, vốn chẳng tham dự một giải đấu lớn nào trong suốt 10 năm qua. Kể từ giải võ thuật Bắc Kinh cách đây từ rất lâu rồi, anh ta chưa từng thượng đài ở một giải đấu chuyên nghiệp chính thức. Từ 2003 đến 2005, anh ta chỉ có 5 trận nghiệp dư, giành 2 chiến thắng. Cái gọi là MMA đầu tiên của Trung Quốc chỉ là sự cường điệu để Từ Hiểu Đông đánh bóng tên tuổi và cách để anh ta kiếm lợi nhuận. Từ năm 2004, thậm chí ngay tới những giải đấu nghiệp dư, Hiểu Đông cũng vắng mặt. Anh ta chỉ đấu với những võ sư cổ truyền hạng xoàng mà thôi. Từ Hiểu Đông giờ đây chẳng giống một võ sĩ, anh ta giống với một diễn viên trong chương trình talk show nhiều hơn. Về bản chất, anh ta còn đang biến đổi trở thành một doanh nhân. Giờ đây anh ta có thể dễ dàng xuất hiện ở một chương trình giải trí, chẳng có vấn đề gì cả. Tuy nhiên, để bắt anh ta thượng đài với một võ sĩ chuyên nghiệp sẽ chẳng có chút cơ hội nào cả. Điều duy nhất anh ta có chỉ là yếu tố thể lực, nhưng thế là quá ít. Trân Tử Đan và Từ Hiểu Đông là hai cấp độ khác nhau của võ thuật, nhưng cả hai đều không phù hợp được coi là một võ sĩ thực thụ. Tất nhiên rất khó để Trân Tử Đan và Từ Hiểu Đông quyết đấu với nhau trên võ đài, nhưng nếu điều đó xảy ra, chẳng có ai là người chiến thắng và xứng đáng nhận được điều đó. Các bạn hãy đăng ký kênh YouTube của Tri Thức Vô Tận để đón xem các clip tiếp theo. Theo võ sĩ Huỳnh Văn Dũng, Từ Hiểu Đông sẽ thua nếu lên đài tỷ thí với Di Long. Nhà vô địch kickboxing Việt Nam còn khẳng định bản thân anh cũng đủ sức hạ võ sĩ MMA Trung Quốc. Cách đây ít ngày, tờ Sina của Trung Quốc đăng tải thông tin bất ngờ rằng Từ Hiểu Đông đã liên hệ với người đại diện, cũng là chị gái của đệ nhất thiếu lâm Di Long, để sẵn sàng so găng trên võ đài. Mặc dù trận đấu này hiện chưa được chốt, nhưng theo tờ báo Trung Quốc, Hiểu Đông sẵn sàng chấp nhận đấu theo luật mà Di Long đưa ra, có thể là luật MMA hoặc kickboxing. Đây là một kịch bản vô cùng thú vị với làng võ Trung Quốc, bởi khác với những võ sư từng thất bại trước Từ Hiểu Đông, Ngụy Lôi, Đinh Hạo, thì Di Long lại là võ sĩ lừng danh, có rất nhiều thành tích ở làng kickboxing thế giới. Tất nhiên người hâm mộ đang rất muốn trận đấu này trở thành hiện thực, để xem Từ Hiểu Đông sẽ thể hiện ra sao trước một tay đấm chuyên nghiệp. Theo đánh giá của huấn luyện viên Huỳnh Văn Dũng, võ sĩ từng 7 năm liền vô địch kickboxing quốc gia, từng giành huy chương bạc thế giới môn Muay, thì trình độ của Từ Hiểu Đông khó lòng có thể so sánh được với Di Long. Tôi rất sợ trận đấu này sẽ bị đổ bể, nhưng trong trường hợp trận đấu diễn ra, tôi tin Di Long sẽ là người giành chiến thắng. Tôi dự đoán Di Long có ít nhất 80% cơ hội đánh bại Từ Hiểu Đông, dù là đấu theo luật nào. Thứ nhất, kỹ thuật của Di Long tuy chưa phải là quá cao, nhưng sức chịu đòn của anh ta quá tốt. Xem anh ta đấu với Buakac, các bạn sẽ thấy rõ sức mạnh của Buakac thì mọi người cũng đã biết rồi. Di Long là võ sĩ chuyên nghiệp,
nên từng trải qua rất nhiều trận đấu với các đối thủ mạnh và chắc chắn kinh nghiệm sẽ hơn hẳn Hiểu Đông. Trong trường hợp đấu theo luật MMA, Di Long có thể bị hạn chế nếu gặp phải các đòn khóa xiết, bởi anh ta không giỏi những kỹ năng này bằng dân MMA chuyên nghiệp. Chúng ta không loại trừ khả năng Di Long sẽ bị Từ Hiểu Đông khóa xiết và sẽ gặp phải khó khăn, nhưng về cơ bản thì tôi vẫn cho rằng Di Long có 80% cơ hội chiến thắng. Võ sĩ Huỳnh Văn Dũng cũng lý giải về tuyệt kỹ giơ mặt cho đấm của người được mệnh danh là đệ nhất Thiếu Lâm. Tôi nghĩ khả năng này của Di Long có được là bởi nhiều yếu tố, nhưng hoàn toàn không phải bắt nguồn từ võ thuật Thiếu Lâm. Đầu tiên đó là lợi thế về thể trạng, anh ta có bộ khung xương rất tốt. Yếu tố thứ hai quan trọng hơn, đó là quá trình rèn luyện sức chịu đựng ở những môi trường khắc nghiệt. Tương tự võ sĩ Huỳnh Văn Dũng, võ sư Bùi Tuấn Đạt ở Liên đoàn Vô Vi Nam Việt Nam cho rằng nếu đánh theo luật kickboxing thì Di Long có lợi thế hơn hẳn, còn nếu đánh theo luật MMA thì Hiểu Đông cũng có lợi thế nhất định. Tuy nhiên xét về kinh nghiệm và đẳng cấp khi thi đấu chuyên nghiệp thì chắc chắn Di Long vẫn hơn hẳn. Các bạn hãy đăng ký kênh YouTube của Tri Thức Vô Tận để đón xem các clip tiếp theo. Theo truyền thông Trung Quốc, trận đấu trong mơ giữa Từ Hiểu Đông và Di Long đã sắp trở thành hiện thực. Sáng 27 tháng 3, tờ Sina của Trung Quốc đăng tải thông tin rằng võ sĩ MMA Từ Hiểu Đông đã sẵn sàng lên đài để so găng với người được mệnh danh là đệ nhất Thiếu Lâm Di Long. Tờ báo Trung Quốc trích đoạn trả lời phỏng vấn của Từ Hiểu Đông. Di Long là võ sĩ rất nổi tiếng ở Trung Quốc, nhưng có nhiều thông tin nói rằng anh ta được lăng xê qua một số trận đấu. Đó là lý do tôi muốn thượng đài để kiểm chứng khả năng của anh ta. Mặc dù khẳng định muốn kiểm chứng khả năng của Di Long, nhưng Từ Hiểu Đông lại đánh giá cao trình độ của đối thủ. Võ sĩ MMA còn cho rằng một số trận đấu của đệ nhất Thiếu Lâm với vài cao thủ nước ngoài ở Las Vegas, Mỹ hay một số địa điểm khác hoàn toàn không phải là những màn thượng đài được dàn dựng, giống như ý kiến của bộ phận người hâm mộ. Đặc biệt, Từ Hiểu Đông còn khẳng định đã liên hệ với người đại diện và chính là chị gái của Di Long để đàm phán về việc tổ chức trận thượng đài. Hiểu Đông còn sẵn sàng chấp nhận đấu theo luật mà Di Long đưa ra, luật MMA hoặc kickboxing. Sau đó chị gái của Di Long đã tỏ ra rất ủng hộ quyết định của Từ Hiểu Đông. Theo Sina, hiện tại mặc dù đích thân Di Long chưa lên tiếng, tuy nhiên với việc Từ Hiểu Đông bật đèn xanh, trận đấu này có khả năng rất cao sẽ xảy ra. Vấn đề quan trọng còn lại chỉ là việc hai bên thống nhất thời gian và địa điểm thượng đài. Còn nhớ hồi năm ngoái, Di Long chính là một trong số nhiều người từng công khai thách đấu Từ Hiểu Đông sau khi võ sĩ MMA đánh bại Ngụy Lôi và liên tục có những phát biểu coi thường làng võ thuật cổ truyền Trung Quốc. Song ở thời điểm đó, lời thách đấu của đệ nhất Thiếu Lâm đã không nhận được sự phản hồi của Từ Hiểu Đông. Cũng chính vì vậy, việc Từ Hiểu Đông chủ động liên hệ với người đại diện của Di Long là một quyết định đầy bất ngờ, và nếu màn tỉ thí này xảy ra, đây sẽ là trận đấu nhận được sự quan tâm cực lớn từ làng võ Trung Quốc và thế giới. Di Long là võ sĩ chuyên nghiệp, từng kinh qua tổng cộng 73 trận đấu với những võ sĩ hàng đầu làng kickboxing thế giới. Ngược lại, Từ Hiểu Đông là võ sĩ MMA nghiệp dư và chỉ bắt đầu nổi tiếng sau khi đánh bại Ngụy Lôi hồi năm ngoái. Tuy nhiên, câu hỏi liệu ai sẽ là người chiếm lợi thế nếu thượng đài vẫn còn bỏ ngỏ, bởi điều đó còn phụ thuộc vào việc hai võ sĩ chọn đánh theo luật kickboxing hay MMA, bởi mỗi võ sĩ đều có những sở trường riêng. Cũng liên quan đến Từ Hiểu Đông, cách đây ít ngày, chuẩn võ sư Nam Anh Tuấn của phái Vịnh Xuân Nam Anh đã gửi chiến thư thách đấu võ sĩ MMA Trung Quốc. Tuy nhiên, ý định của vị cao thủ tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa nhận được sự phản hồi nào. Các bạn hãy đăng ký kênh YouTube của Tri Thức Vô Tận để đón xem các clip tiếp theo. Từ Hiểu Đông dùng trò bẩn để hạ Vịnh Xuân Đinh Hạo. Trang tin của Sương Hoa Vịnh Xuân Đường, nơi Đinh Hạo luyện tập võ công, đã lên tiếng bóc mẽ những trò bẩn của Từ Hiểu Đông trong trận đấu với Đinh Hạo vừa qua. Như đã biết, trong cuộc tỉ thí cách đây vài ngày, Từ Hiểu Đông đã hạ Đinh Hạo, người được biết đến như đệ tử 4 đời của võ sư Diệp Vấn, một cách chóng vánh chỉ sau hơn 1 phút. Tuy nhiên, phía Đinh Hạo lại không phục chiến thắng của Từ Hiểu Đông vì cho rằng võ sĩ này đã sử dụng trò bẩn. Trang tin của Sương Hoa Vịnh Xuân Đường, nơi Đinh Hạo luyện tập võ công, đã lên tiếng bóc mẽ Từ Hiểu Đông. Theo đó, phía Từ Hiểu Đông đã bỏ đói Đinh Hạo trước trận đấu. Võ sĩ Vịnh Xuân Quyền cùng 6 người khác chỉ được phục vụ bữa ăn trưa hạn chế với 2 món, trong khi 8 giờ tối mới diễn ra cuộc tỉ thí. Bên cạnh đó, đáng lẽ ra trận đấu được tổ chức ở Quảng Đông nhưng chuyển sang Thường Đức, Đinh Hạo là người phương Nam nên không hợp khí hậu nơi đây.
đệ tử 4 đời của võ sư Diệp Vấn, đã bị chảy máu cao trước khi thi đấu. Sương Hoa Vịnh Xuân Đường cũng tố Từ Hiểu Đông sử dụng đòn bẩn. Võ sư MMA Trung Quốc nặng hơn Đinh Hạo 15 kg, nhưng luôn tìm cách túm áo khi thi đấu, khiến Đinh Hạo gặp khó khăn. Tuy nhiên, đây chỉ là ý kiến từ một phía võ đường của Đinh Hạo và chưa thể khẳng định điều gì. Dù thế nào, Từ Hiểu Đông cũng cho thấy sự vượt trội so với Đinh Hạo. Dù chiếm thế chủ động ở thời điểm đầu trận, nhưng võ sĩ Vịnh Xuân Quyền lại do đòn không đủ sức nặng để làm khó Từ Hiểu Đông. Sau đó, anh đã không thể chống nổi khi võ sĩ MMA vùng lên. Võ sư phái Vịnh Xuân, Forrest, cũng có quan điểm tương tự. Bên cạnh đó, ông khẳng định người huynh đệ đồng môn của mình là võ sư Nam Anh Tuấn, sẵn sàng tiếp chiêu của Từ Hiểu Đông. Các bạn hãy đăng ký kênh YouTube của Trí Thức